hạnh đầu đà, sư thích minh tuệ và cuộc tranh luận về giá trị các pháp hành khác trong Phật giáo. Kính thưa quý vị, trong video hôm nay chúng ta sẽ nói về một chủ đề đang gây tranh cãi trong cộng đồng Phật giáo. Đó là việc sư thích minh tuệ thực hành hạnh đầu đà và những ý kiến trái chiều về việc này. Một số người cho rằng việc đề cao hạnh đầu đà mà sư thích minh tuệ đang hành có thể làm giảm giá trị của các pháp hành khác trong Phật giáo và ví sư minh tuệ như kẻ phản đồ của Đức Phật Thích Ca. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rõ hạnh đầu đà là gì. Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu tập khổ hạnh được Đức Phật dạy cho các đồ đệ. Hạnh này bao gồm 13 pháp hành nhằm rèn luyện sự kiên nhẫn, tịnh tâm và từ bỏ những ràng buộc vật chất để đạt tới sự giải thoát. Những pháp hành này bao gồm việc mặc y phấn tảo, chỉ mặc 3 y, đi khất thực, ăn một lần trong ngày và sống ở những nơi hoang vu, xa xôi. Tiếp theo, hãy cùng tìm hiểu về các pháp hành khác trong Phật giáo để có cái nhìn toàn diện hơn về sự đa dạng trong các phương pháp tu tập. Phật giáo không chỉ có một con đường tu tập duy nhất. Đức Phật đã dạy nhiều pháp hành khác nhau để phù hợp với từng căn cơ và hoàn cảnh của mỗi người. Thiền Tông là một trường phái Phật giáo tập trung vào thiền định và trực giác để đạt tới giác ngộ. Thiền Tông nhấn mạnh việc sống trong hiện tại và tìm kiếm sự thật qua kinh nghiệm trực tiếp hơn là qua kinh sách và lý thuyết. Tịnh Độ Tông là một trường phái Phật giáo nhấn mạnh vào việc niệm Phật A-di-đà và cầu nguyện để được tái sinh vào cõi tịnh độ, nơi được coi là dễ dàng hơn để đạt tới giác ngộ. Pháp hành này đặc biệt phổ biến trong Phật giáo Trung Hoa, Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam. Mật Tông hay Kim Cương Thừa là một trường phái Phật giáo tập trung vào các nghi lễ mật và thực hành tâm linh cao cấp để đạt tới giác ngộ. Mật Tông nhấn mạnh vào việc sử dụng các thần chú mantras, murat và mandalas để điều khiển năng lượng tâm linh. Pháp hành từ bi là một phương pháp thiền định nhằm phát triển lòng từ bi và tình thương vô điều kiện đối với tất cả chúng sinh. Đây là một phần quan trọng của nhiều trường phái Phật giáo, đặc biệt là trong Nam Tông. Với câu hỏi vì sao Phật tử Việt Nam ngưỡng mộ và tôn vinh Thầy Thích Minh Tuệ, Sư Thích Minh Tuệ đã thu hút sự ngưỡng mộ và tôn vinh từ cộng đồng Phật tử Việt Nam không chỉ bởi hạnh đầu đà mà Thầy đang thực hành, mà còn bởi sự khác biệt rõ rệt giữa Thầy và một số thực trạng tiêu cực hiện nay trong Phật giáo. Nhiều người cho rằng Thầy Minh Tuệ là hiện thân của một bậc chân tu giữa thời hiện đại, khi mà giá trị vật chất đang chi phối nhiều khía cạnh của đời sống tâm linh, lối sống khổ hạnh và tinh tấn. Trong khi một số tăng ni hiện nay sống trong sự tiện nghi và kêu gọi cúng dường cho chùa, Thầy Minh Tuệ chọn lối sống khổ hạnh, chỉ ăn một bữa mỗi ngày và từ chối nhận tiền bạc, vật phẩm quý giá. Điều này đã tạo nên sự tôn kính từ phía cộng đồng, khi Thầy thể hiện một cuộc sống giản dị và kiên định theo đúng lời dạy của Đức Phật. Thuyết pháp nghiêm túc và sâu sắc. Nhiều buổi thuyết pháp hiện nay bị phê phán là thiếu nghiêm túc, không dựa trên kinh điển và mang tính giải trí nhiều hơn là giáo dục. Thầy Minh Tuệ, ngược lại, luôn giữ vững tinh thần của một bậc chân tu, truyền đạt giáo lý một cách chân thành và sâu sắc, giúp người nghe thực sự hiểu và thực hành theo. Sự khiêm tốn và từ bi. Thầy Minh Tuệ luôn xưng hô con với mọi người, dù họ có nhỏ tuổi hơn Thầy rất nhiều. Điều này thể hiện lòng khiêm tốn và sự tôn trọng của Thầy đối với mọi người, đồng thời cũng nhấn mạnh rằng Thầy xem tất cả mọi người như cha mẹ, anh em trong đời này cũng như đã từng trong nhiều kiếp trước. Mặc dù Phật giáo luôn hướng tới những giá trị cao quý và tinh thần giải thoát, nhưng không thể phủ nhận rằng có một số thực trạng tiêu cực đang tồn tại. Cúng dường và tích lũy tài sản. Một số chùa hiện nay bị phê phán vì kêu gọi cúng dường quá mức, dẫn đến việc tích lũy tài sản không cần thiết. Điều này gây ra sự hoài nghi và làm mất lòng tin của nhiều Phật tử. Thuyết pháp tùy tiện. Một số buổi thuyết pháp hiện nay không tuân theo kinh điển, mà dựa vào những suy nghĩ cá nhân của người thuyết giảng. Điều này làm sai lệch giáo lý của Đức Phật và gây ra sự lạc hướng cho người nghe. Thiếu nghiêm túc và đạo hành. Một số tăng ni chưa đủ đạo hạnh nhưng lại tham gia vào các hoạt động hoằng pháp, dẫn đến việc truyền đạt giáo lý thiếu chính xác và thiếu nghiêm túc. Điều này không chỉ làm giảm giá trị của các pháp hành, mà còn gây tác động tiêu cực đến hình ảnh của Phật giáo. Trong bối cảnh này, nhiều người tự hỏi ai mới thực sự là kẻ tội đồ Đề Bà Đạt Đa, người cố gắng phá hoại Đức Phật và Tăng đoàn. Có phải là những người như Sư Thích Minh Tuệ, người chọn con đường khổ hạnh và kiên định với giáo lý Phật giáo, hay là những người đã làm sai lệch và lợi dụng giáo lý để phục vụ cho lợi ích cá nhân? Việc Phật tử gần đây đề cao hạnh đầu đà mà Sư Thích Minh Tuệ đang hành là điều tất yếu khi mà sự xói mòn của niềm tin vào Phật Pháp ngày càng lớn. Tuy vậy, Phật tử chúng ta không nên làm giảm giá trị của các pháp hành khác. Chúng ta cần nhìn nhận một cách toàn diện và tôn trọng mọi con đường tu tập trong Phật giáo. Sự đa dạng trong các pháp hành là minh chứng cho sự linh hoạt và sâu sắc của giáo lý Phật giáo. Chỉ khi tôn trọng và hiểu rõ giá trị của từng pháp hành, chúng ta mới có thể thực sự đạt tới sự an lạc và giải thoát chân thật.